đầu tư đã đến chương trình cà phê sáng thứ hai của công ty chứng khoán Hồng Việt. Thì hôm nay phòng phân tích sẽ trình bày về cổ phiếu FPT với khuyến nghị là tích lũy với tổng mức lời là 14% dựa trên cái giá mục tiêu là 55.000 đồng cùng với cái mức cổ tức tiền mặt là 2.000 đồng. FPT thì luôn là một trong những cổ phiếu yêu thích của công ty chứng khoán Hồng Việt nhờ cái khả năng duy trì cái mức tăng trưởng lợi nhuận cao và ổn định trong một thời gian trong những năm vừa qua. Thì trong cái bối cảnh Covid thì cái khả năng đó càng được chứng minh rõ ràng hơn khi mà tập đoàn cũng duy trì được cái mức tăng trưởng lợi nhuận 2 chữ số sau 7 tháng đầu năm 2020. Thì trong phần đầu tiên thì chúng tôi sẽ trình bày về cái tình hình hoạt động kinh doanh của tập đoàn trong 7 tháng đầu năm, và cái phần thứ hai sẽ là trình bày về các cái luận điểm đầu tư cũng như là triển vọng của các cái khối trụ cột hoạt động chính của FPT trong thời gian tới. Thì trong cái slide này sẽ tóm tắt về cái tình hình kinh doanh của FPT trong 7 tháng đầu năm 2020. Theo như hình 1 thì cái tốc độ tăng trưởng của doanh thu cũng như là lợi nhuận trước thuế đã giảm tốc đáng kể sau khi chịu các cái tác động của dịch Covid-19. Theo đó thì doanh thu của toàn tập đoàn tăng trưởng còn 8% trong 7 tháng đầu năm 2020. Trong khi đó thì cái lợi nhuận trước thuế tăng trưởng là đạt mức tăng trưởng 13%, giảm tốc so với cái mức tăng trưởng cùng kỳ năm ngoái là 28%. Mặc dù vậy thì cái mức tăng trưởng lợi nhuận vẫn duy trì được ở tốc độ là 13%, nghĩa là vẫn duy trì được ở mức 2 chữ số. Nếu mà nhìn vào cái tốc độ tăng trưởng của doanh thu và tốc độ tăng trưởng của lợi nhuận thì có thể thấy là cái tốc độ tăng trưởng lợi nhuận cao hơn so với doanh thu. Cái điều này là đến từ cái việc là biên lợi nhuận trước thuế của toàn tập đoàn đã được cải thiện tăng 0,7%, khi mà các cái biên lợi nhuận của hai khối trụ cột chính là khối công nghệ và khối viễn thông tăng lần lượt là 0,6 điểm phần trăm và 0,5 điểm phần trăm trong 7 tháng đầu năm 2020. Đối với cái khối công nghệ thì Covid-19 đã ảnh hưởng đáng kể đến hoạt động kinh doanh của khối này, khi mà cái tốc độ tăng trưởng doanh thu chỉ còn là 7% so với cái mức cùng kỳ năm 2019 là 27%. Mặc dù vậy thì mức tăng trưởng lợi nhuận của khối này đạt 12%, vẫn cao hơn cái mức tăng trưởng doanh thu nhờ biên lợi nhuận biên lợi nhuận được cải thiện. Trong khi đó thì đối với khối viễn thông thì cái mức doanh thu ghi nhận được trong 7 tháng đầu năm 2020 là 10%, tăng trưởng 10%. Trong khi đó cái điều này cũng cho thấy cái sự giảm tốc đáng kể so với cùng kỳ năm 2019 trước những cái tác động của dịch Covid-19. Trong khi đó thì cái mức lợi nhuận trước thuế của khối viễn thông lại duy trì được cái mức tăng trưởng so với cùng kỳ ở mức 13%. Thì trong slide tiếp theo thì chúng tôi sẽ đi sâu hơn về hoạt động của từng khối. Đối với khối đầu tiên là khối công nghệ thông tin thì nhìn chung cái hoạt động kinh doanh của khối này trong 7 tháng đầu năm như sau. Cái doanh thu thì tăng trưởng 7% so với cùng kỳ, trong khi đó thì lợi nhuận trước thuế tăng 12%. Cái điều này cũng cho thấy điều này hàm ý là cái biên lợi nhuận trước thuế của toàn khối đã sự cải thiện. Về cái sự giảm tốc trong doanh thu thì được lý giải bởi cái lý do là Covid-19 đã ảnh hưởng đến cái quá trình nghiệm thu dự án cũng như là ghi nhận doanh thu của các cái dịch vụ gia công phần mềm tại các thị trường chính, thị trường quốc tế chính của FPT. Như trong bình năm thì các quý nhân đầu tư có thể thấy cái sự giảm tốc rõ ràng tại các cái thị trường tại Nhật Bản, thị trường Mỹ cũng như là EU, và duy nhất chỉ có thị trường Đông Nam Á, châu Á, Thái Bình Dương là có sự tăng trưởng đột biến hơn so với năm 2019. Đó là đối với cái thị trường quốc tế của khối công nghệ thông tin. Còn đối với thị trường nội địa thì trong trước cái tác động của dịch thì các cái doanh nghiệp trong nước đã cắt giảm các cái chi phí đầu tư về công nghệ thông tin, khiến cho cái doanh thu của khối công nghệ thông tin trong nước đã giảm 29% so với cùng kỳ. Cùng với đó thì trong nửa đầu năm thì FPT đã phải ghi nhận những cái chi phí dự phòng các khoản phải thu cho cái khối doanh nghiệp, cho cái khối công nghệ thông tin trong nước. Điều này đã khiến cho cái lợi nhuận
của cái khối công nghệ thông tin nội địa đã giảm so với cùng kỳ. Đối với cái lĩnh vực xuất khẩu phần mềm thì cái động lực tăng trưởng chính vẫn đến từ về khối công nghệ, thì cái động lực tăng trưởng chính vẫn đến từ các cái hoạt động xuất khẩu phần mềm, bất chấp là việc các cái thị trường chính chứng kiến một sự giảm tốc. Thì đối với cái doanh thu từ xuất khẩu phần mềm thì cái cơ cấu doanh thu đã có sự thay đổi theo hướng chiều hướng tích cực hơn, khi mà cái doanh thu từ các cái gói dịch vụ chuyển đổi số, cái tỷ trọng từ các cái dịch vụ chuyển đổi số đã tăng đáng kể so với cùng kỳ. Doanh thu chuyển đổi số đã tăng đột biến 57% trong 7 tháng đầu năm 2020. Qua đó thì cái tỷ trọng đóng góp của cái dịch vụ này vào trong cái cơ cấu doanh thu xuất khẩu mềm đạt là 30%, cao hơn đáng kể so với chỉ 23% trong 7 tháng đầu năm 2019. Thì cái dịch vụ mà chuyển đổi số cho các cái doanh nghiệp trên thế giới mang lại cho FPT một cái biên lợi nhuận cao hơn rất là nhiều so với các cái hoạt động gia công phần mềm thông thường khác. Do đó thì cái lợi nhuận trước thuế từ cái hoạt động là gia công phần mềm về tổng thể đã tăng 19%, và cái biên lợi nhuận gộp được cái biên lợi nhuận trước thuế được cải thiện là 40 điểm phần trăm điểm cơ bản trong 7 tháng đầu năm 2020. Đối với cái khối thứ hai đó là khối viễn thông thì doanh thu và lợi nhuận trước thuế của khối này trong 7 tháng đầu năm 2020 tăng trưởng lần lượt là 10% và 13%. Thì cái mức tăng trưởng cao hơn của lợi nhuận trước thuế cũng hàm ý về cái việc biên lợi nhuận trước thuế của khối này được cải thiện. Theo đó thì cái biên lợi nhuận đã được cải thiện từ mức là 16,7% lên là 17,3% trong 7 tháng đầu năm 2020. Đối với cái doanh thu dịch vụ trong khối này thì có cái doanh thu chính đó là từ doanh thu dịch vụ internet đã tăng 9%, và cái lợi nhuận trước thuế của dịch vụ này tăng 16% so với cùng kỳ. Cái điều này được thúc đẩy bởi cái số thuê bao internet tính đến tháng 6 năm 2020 đã tăng trưởng là 450.000 thuê bao, ước tính tăng trưởng khoảng 450.000 thuê bao so với tháng 6 năm 2019, tương ứng với cái mức tăng trưởng là 15% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì cái doanh thu trên mỗi cái đơn vị thuê bao đã bị giảm do là cái cạnh tranh giữa các cái nhà mạng cùng với việc là FPT Telecom mở rộng hoạt động sang các cái khu vực thành thị cấp 2, cấp 3. Cùng với đó thì cái nhóm khách hàng là các cái khách sạn vốn là có cái nhóm có cái doanh thu trên mỗi đơn vị thuê bao ở mức cao của FPT Telecom thì đã bị ảnh hưởng bởi cái dịch Covid-19 trong thời gian vừa qua. Mặc dù vậy thì biên lợi nhuận của cái dịch vụ internet đã cải thiện 1,3 điểm phần trăm so với cùng kỳ, nhờ vào cái việc mà công ty nhận quá nhiều các cái chi phí đầu cuối trong hoạt động văn hóa như trong năm 2019. Cùng với đó là cái nỗ lực cắt giảm các cái chi phí hoạt động và marketing đã đem lại cái kết quả tương đối là tích cực trong cái hoạt động đặt internet của FPT Telecom trong thời gian vừa qua. Cùng với đó thì cái hoạt động, cái hiệu quả hoạt động của dịch vụ PayTV là truyền hình trả tiền đã có sự cải thiện khi mà mức lỗ đã thấp hơn so với cùng kỳ sau một thời gian mà FPT đẩy mạnh bán các cái gói combo giá trị gia tăng đi kèm với các cái thuê bao PayTV. Đối với cái mảng thứ hai của khối viễn thông đó là FPT Online, phụ trách về các cái dịch vụ quảng cáo trực tuyến, thì nhìn chung đã bị ảnh hưởng rất là tiêu cực trong thời gian vừa qua khi mà ngân sách dành cho quảng cáo của các doanh nghiệp trong nước đã bị cắt giảm đáng kể. Thì doanh thu và lợi nhuận trước thuế của FPT Online đã giảm lần lượt là 19% và 27% trong 7 tháng đầu năm 2020. Biên lợi nhuận trước thuế cũng đã giảm từ 51% xuống 46%. Thì những cái diễn biến vừa rồi nó đã làm thay đổi cái cơ cấu lợi nhuận của khối viễn thông. Trong 7 tháng đầu năm 2020 thì cái lợi nhuận đóng góp từ FPT Telecom đã tăng lên là mức 89% so với mức 77% trong cùng kỳ năm 2019. Trong khi đó thì cái đóng góp từ FPT Online đã giảm xuống chỉ còn 11%
trong cái cơ cấu lợi nhuận trước thuế của khối so với mức là 23% trong năm 2019. Trong phần tiếp theo thì chúng tôi sẽ trình bày về cái triển vọng của tập đoàn cũng như là các cái特điểm đầu tư của cổ phiếu FPT. Thì đặc điểm thứ nhất, chúng tôi kỳ vọng là cái tốc độ tăng trưởng của những cái trụ cột hoạt động kinh doanh chính của tập đoàn sẽ sớm được phục hồi trong thời gian sắp tới. Theo đó thì tiếp nối theo đó thì cái chúng tôi dự phóng là cái mức tăng trưởng lợi nhuận trong vòng 3 năm sắp tới từ năm 2023 cho đến năm 2023 sẽ đạt cái mức tăng trưởng kép là gần 15%, và so với cái mức định giá hiện tại thì nó cho một cái mức định giá tương đối là hấp dẫn. Cái mức PEG chỉ là 0,7%. Cái đặc điểm cuối cùng đó chính là cái dòng vốn mới đổ vào cái quỹ ETF VN Diamond sẽ là một cái chất xúc tác cho giá cổ phiếu, cho giá của những cổ phiếu là tín dụng ngoại như FPT trong thời gian tới. Về cái đặc điểm thứ nhất thì đối với cái tốc độ tăng trưởng của những cái trụ cột chính của tập đoàn trong thời gian sắp tới thì đối với cái trụ cột thứ nhất đó là khối công nghệ, thì chúng tôi cho rằng cái động lực chính vẫn tiếp tục đến từ các cái hoạt động xuất khẩu phần mềm, và cụ thể hơn là cái việc là FPT sẽ đẩy mạnh khai thác các cái dịch vụ chuyển đổi số cho các cái khách hàng trên doanh nghiệp trên toàn thế giới của mình. Trong năm 2019 thì cái tổng cái chi tiêu cho cái dịch vụ chuyển đổi số đã tăng đáng kể, tăng 18% so với năm 2018, và đạt tổng quy mô thị trường đã đạt ở mức 1,1 tỷ đô. Theo dòng việc thì cái thị trường của cái dịch vụ chuyển đổi số này còn rất là nhiều dư địa để phát triển. Theo báo cáo của Gartner thì tính đến năm 2023 thì tổng quy mô thị trường sẽ đạt là 2,3 tỷ đô, tương ứng với cái mức tăng trưởng kép trong vòng 3 năm tới là 17%. Đặc biệt là trong cái đại dịch Covid như hiện nay thì cái nhu cầu chuyển đổi số của các doanh nghiệp trên toàn thế giới sẽ càng được thúc đẩy, khi mà các cái nhu cầu ví dụ như là mua sắm online hoặc là làm việc tại nhà sẽ càng ngày càng tăng trong cái thời gian sắp tới. Cái điều này cùng với cái định hướng là di chuyển nâng cao cái vị thế của mình trên cái chuỗi, trong cái chuỗi giá trị cung cấp cái dịch vụ chuyển đổi số của FPT, tức là sau thời gian sắp tới FPT sẽ đẩy mạnh hơn về cái dịch vụ cái các hoạt động tư vấn chuyển đổi số, thay vì là chỉ là đảm nhiệm cái nhiệm vụ là thực thi chuyển đổi số như là gia công phần mềm đơn thuần. Thì cái điều này thì chung sẽ thúc đẩy cái biên lợi nhuận của cái dịch vụ chuyển đổi số trong cái thời gian sắp tới, cũng như là thúc đẩy cái hiệu quả hoạt động của toàn khối công nghệ thông tin của tập đoàn. Những cái xu hướng trên cùng với cái lợi thế về chi phí lao động của khối công nghệ thông tin tại Việt Nam so với các cái quốc gia khác, ví dụ như là Ấn Độ hoặc là Trung Quốc, sẽ là một cái điểm nhấn để thúc đẩy cho cái hoạt động cho cái triển vọng của khối công nghệ thông tin, và giúp cho FPT có thể tiếp tục duy trì được cái vị thế cạnh tranh trên quy mô toàn cầu và đáp ứng được cái nhu cầu chuyển đổi số sẽ tăng nhanh trong thời gian sắp tới. Cùng với đó thì trong thời gian vừa qua thì FPT cũng đã liên tục triển khai các cái hội nghị trực tuyến với các cái khách hàng trên toàn cầu của mình để có thể nhanh chóng. Cái điều này sẽ tạo một cái nền tảng vững chắc cho FPT trong cái thời gian sắp tới, khi mà các cái quy định về hạn chế đi lại được nới lỏng, như là cái khi mà dịch bệnh được kiểm soát, thì cái điều này sẽ nhanh chóng thúc đẩy cái hợp đồng, cái doanh thu kỳ mới trong cái thời gian tới, sau một thời gian mà bị dồn nén bởi các cái quy định hạn chế về đi lại. Nhìn chung những yếu tố trên cùng với cái sự đóng góp cao hơn từ cái dịch vụ chuyển đổi số sẽ mang lại cho FPT một cái biên lợi nhuận cao hơn cho khối công nghệ thông tin, và chúng tôi kỳ vọng là FPT sẽ duy trì được cái tốc độ tăng trưởng lợi nhuận ở mức 2 số trong vòng 3 năm tới.
Đối với cái mảng viễn thông thì cái động lực tăng trưởng chính sẽ đến từ hai cái xu hướng chính. Thứ nhất đó chính là việc FPT mở rộng cái hoạt động của mình tại các cái khu vực cấp 2, cấp 3. Cái điều này sẽ thúc đẩy cái tốc độ tăng trưởng thuê bao cho FPT Telecom duy trì được ở mức khoảng 15%. Và dù vậy thì cái điểm việc mà FPT mở rộng vào tấn các cái khu vực cấp 2, cấp 3 sẽ có thể mang đến rủi ro làm giảm cái doanh thu trên mỗi một đơn vị thuê bao trong thời gian tới. Nhưng mà nhìn chung thì chúng tôi vẫn duy trì cái quan điểm tiếp tục về các cái hoạt động của FPT, các cái hoạt động mà lắp đặt internet của FPT trong thời gian tới. Đối với cái động lực thứ hai của khối viễn thông đó chính là đến từ cái việc là đến từ cái tiềm năng tăng trưởng mạnh mẽ của cái dịch vụ thuê các cái trung tâm dữ liệu. Thì trong những năm vừa qua thì FPT liên tục đẩy mạnh đầu tư cơ sở hạ tầng cho cái trung tâm dữ liệu của mình, và hiện tại thì FPT đang sở hữu 4 cái trung tâm cơ sở dữ liệu tại Hà Nội, phân bổ đều tại Hà Nội và Hồ Chí Minh. Và hiện tại thì FPT cũng đang triển khai thêm các cái dự án đầu tư các cái DC của mình tại quận 9 Hồ Chí Minh và sắp tới là tại Đà Nẵng. Thì việc đẩy mạnh đầu tư để tăng quy mô về cái dịch vụ cơ sở dữ liệu nhìn chung sẽ giúp cho FPT có được một cái lợi thế tương đối là lớn để đáp ứng được cái nhu cầu thuê các cái DC của các doanh nghiệp quốc tế sắp tới, trong cái xu hướng mà họ dịch chuyển sắp tới, trong cái xu hướng mà họ dịch chuyển các cái hoạt động kinh doanh về Việt Nam trong thời gian sắp tới. Cùng với đó thì cái quy định là các cái doanh nghiệp quốc tế khi mà tới Việt Nam hoạt động thì phải thuê các cái máy chủ server đặt tại Việt Nam theo quy định của luật an ninh mạng. Thì cái điều này cũng là một trong những cái động lực thúc đẩy nhu cầu của cái dịch vụ cho thuê trung tâm dữ liệu trong tương lai dài hạn. Chúng tôi thì nhận thấy cái lợi thế của FPT trong cái hoạt động này đó chính là về khả năng về quy mô cũng như là khả năng scale up nhanh chóng các cái trung tâm dữ liệu trong thời gian tới. Thì những cái lợi thế này sẽ giúp cho FPT nắm bắt được cái nhu cầu thuê DC ngày càng lớn của các doanh nghiệp toàn cầu trong cái làn sóng di chuyển sang Việt Nam đang vốn đang diễn ra. Với những cái triển vọng của các cái động lực tăng trưởng chính của tập đoàn như trên thì chúng tôi kỳ vọng là sau khi đại dịch được dần dần được kiểm soát và kể từ năm 2021 trở đi thì cái tốc độ tăng trưởng lợi nhuận cũng như là doanh thu của FPT sẽ sớm trở lại cái mức tăng trưởng cao, mức 2 chỉ số. Thì theo đó thì chúng tôi dự phóng các cái mức tăng trưởng lợi nhuận sẽ tăng trưởng kép của FPT sẽ là cái mức tăng trưởng 15% từ năm 2020 cho đến năm 2023. Mặc dù là cái tăng trưởng lợi nhuận sẽ bị giảm tốc trong năm 2020 do các tác động của Covid xuống còn mức là 12,1%. Tuy nhiên là chúng tôi kỳ vọng là cái lợi nhuận sẽ nhanh chóng phục hồi lại kể từ năm 2021. Thì với cái mức tăng trưởng kép như vậy và sau rồi thì mức định giá PE cho năm 2021 hiện tại chỉ rơi vào khoảng 9 lần, thì tương ứng với cái mức định giá là PE là 0,7 lần. Thì đây là một cái mức định giá rất là hấp dẫn đối với một cái doanh nghiệp vốn hóa lớn mà có cái mức cái tốc độ tăng trưởng tương đối ổn định trong dài hạn. Thì chúng tôi cho rằng cái sự giảm tốc ngắn hạn trong năm 2020 sẽ là một cái thời điểm hợp lý để các quý nhà đầu tư có thể tích lũy cổ phiếu FPT để đón đầu cho những cái tăng trưởng mạnh mẽ sắp tới trong từ năm 2021 trở đi. Tôi xin được kết thúc cái phần trình bày về cổ phiếu FPT tại đây. Nếu bạn đã quý nhà đầu tư có câu hỏi nào thì có thể comment ở phần phía dưới để chúng tôi có thể giải đáp sau. Xin cảm ơn quý nhà đầu tư đã nghe.